Xin chào các bạn, hôm nay mình sẽ hướng dẫn cách đan mũ len mini như thế này bằng cây đan thẳng mà không cần sử dụng cây đan vòng. Mình dùng kim đan thẳng 3mm và sợi len 2mm. Tùy theo số đo vòng đầu bao nhiêu cm các bạn hãy bắt số mũi tương ứng như số liệu trên video mình đã đưa ra. Video này mình sẽ hướng dẫn cho vòng đầu 48 đến 52 cm nên mình sẽ chập đôi kim đan và bắt 112 mũi, cộng thêm 2 mũi viền để khâu nối tạo thành mũ nữa là 114 mũi. Sau khi bắt được 114 mũi, mình rút một kim đan ra và đan hàng mục như sau. Đan 2 mũi xuống đầu tiên. 1 2. Kế tiếp là một mũi lên, các bạn đan một mũi lên. Tiếp tục một mũi xuống, một mũi lên, một mũi xuống xen kẽ cho đến khi còn lại 2 mũi cuối hàng. Hai mũi cuối cùng các bạn đan cho mình 2 mũi lên. Từ hàng 2 đến hàng 66 các bạn đang lặp lại tương tự giống như hàng 1 với 2 mũi đầu tiên là 2 mũi xuống. Sau đó xen kẽ một mũi lên, một mũi xuống, một mũi lên, một mũi xuống cho đến cuối hàng với 2 mũi cuối cùng là 2 mũi lên. Sau khi đan được 66 hàng, mình được một mảnh len như thế này với chiều dài 22 cm. Tùy các bạn có thể làm dài hơn tùy thích. Với tổng số mũi là 114 mũi, trong đó có 2 mũi viền ở hai bên, còn lại là 112 mũi mình chia cho 4 bằng 28. Các bạn sẽ chia theo như trên hình vẽ mình đã để ở trên. Hàng 67 trở đi mình sẽ đang giảm mũi cho chiếc mũ này nên mình sẽ đặt kim đánh dấu để các bạn dễ hình dung hơn. Mình sẽ đặt kim đánh dấu sau mũi đầu tiên. Sau đó mình đếm tiếp 14 mũi và đặt kim đánh dấu sau 14 mũi này. Rồi mình lại đếm tiếp 28 mũi tiếp theo và đặt kim đánh dấu sau 28 mũi này. Cứ như vậy các bạn đặt kim đánh dấu sau 28 mũi kế tiếp. Rồi thêm một kim đánh dấu sau 28 mũi. Cuối cùng là một kim đánh dấu sau 14 mũi. Qua hàng 67 trở đi các bạn sẽ đan giảm mũi như sau. Các bạn sẽ đan 2 mũi xuống đầu tiên, 1 mũi xuống, 2 mũi xuống. Tiếp tục một mũi lên, một mũi xuống, một mũi lên, một mũi xuống xen kẽ cho đến trước 2 mũi ở kim đánh dấu thứ hai. Như vậy khi đan, các bạn cứ gặp mũi xuống thì đan mũi xuống và gặp mũi lên thì đan mũi lên cho mình. Đến trước 2 mũi ở kim đánh dấu thứ hai, các bạn sẽ giảm 2 mũi này còn 1 mũi. Mình sẽ đan mũi giảm SKPO, trượt mũi thứ nhất, không đan. Đan một mũi xuống cho mũi thứ hai. Tiếp theo các bạn trượt mũi thứ nhất qua mũi thứ hai. Như vậy là tạo thành mũi nghiêng trái SKPO. Kế tiếp là một mũi xuống, mũi K. Tiếp tục mình sẽ đan mũi K2TG, chập đôi 2 mũi lại với nhau. Giảm thành một mũi. Mũi này là mũi nghiêng phải. Là mình đã giảm được 2 mũi ở kim đánh dấu thứ hai. Tiếp tục đan mũi lên, mũi xuống xen kẽ đến trước 2 điểm ở kim đánh dấu thứ ba. Sau đó các bạn hãy giảm mũi tương tự như ở kim đánh dấu thứ hai. Đến trước 2 mũi tại kim đánh dấu, các bạn giảm mũi SKPO, trượt một mũi, đan một mũi xuống thứ hai và trượt mũi thứ nhất qua mũi thứ hai để giảm. Kế tiếp là một mũi xuống, mũi K. Tiếp tục giảm một mũi, giảm 2 mũi còn một mũi K2TO, TOG. Như vậy các bạn lặp lại cách giảm mũi cho 2 điểm đánh dấu tiếp theo. Giảm mũi cho điểm đánh dấu thứ tư và điểm đánh dấu thứ 5. 2 mũi còn lại là 2 mũi lên, các bạn đang bình thường 2 mũi lên. Chuyển qua hàng 68, chúng ta đang bình thường không giảm. 2 mũi đầu tiên, 2 mũi xuống. Kế tiếp là đan mũi lên, mũi xuống xen kẽ cho đến điểm đánh dấu thứ hai. Như vậy chúng ta sẽ gặp mũi xuống thì đan mũi xuống và gặp mũi lên sẽ đan mũi lên.
Tới điểm đánh dấu thứ hai, các bạn sẽ thấy được 3 mũi là 3 mũi lên, thì chúng ta sẽ đan 3 mũi lên. Các bạn cứ đan liên tục cho đến hết hàng. Chuyển qua hàng 69, các bạn tiếp tục giảm mũi cho 4 điểm đánh dấu ở giữa. Mình sẽ đan đến trước 2 mũi ở kim đánh dấu thứ hai. Mình sẽ đan giảm mũi giống như ở hàng 67. Hai mũi này giảm thành một mũi nghiêng trái. Tiếp tục đan một mũi xuống ở giữa. Sau đó đan giảm 2 mũi còn một mũi nghiêng phải. Sau đó các bạn giảm mũi cho 3 điểm đánh dấu còn lại. Như vậy là mình sẽ đan giảm mũi theo kiểu một hàng giảm, một hàng không giảm, một hàng giảm, một hàng không giảm cho đến khi không còn giảm được nữa. Mình đang được 91 hàng thì nó giảm còn như thế này. Mình sẽ chừa một đoạn dây thật dài và dùng kim khâu để nối các mũi len ở trên đầu lại với nhau. Trong bài này mình là hướng dẫn cây đan thẳng, nhưng do quen tay nên mình bỏ cái cây đan vòng vào để hướng dẫn luôn. Các bạn cứ làm bình thường, dùng kim khâu các bạn nối các mũi lại với nhau như bình thường. Mình sẽ xỏ kim khâu thêm một vòng nữa để cho nó chặt thêm chút. Sau khi nối xong, các bạn hãy nhìn kỹ đường len mà mình đã đánh dấu ở ban đầu. Mình sẽ nối các đường len ở kim đánh dấu bên này và các đường len ở kim đánh dấu bên kia. Các bạn hãy nhìn kỹ các mũi len mà mình đã đánh dấu, rất là dễ thấy. Các bạn sẽ khâu nối đến đoạn cần gập bẻ lên thì chúng ta sẽ dừng lại. Đến đoạn bẻ mũ lên để không bị lộ đường viền thì các bạn sẽ lộn ngược vào bên trong và khâu tiếp ngược chiều với lại phía bên kia. Vậy là mình đã hoàn thành xong chiếc mũ. Cảm ơn các bạn đã theo dõi.